Xin chào mọi người. Mấy hôm nay thời tiết ở Cali rất là nóng và mình muốn làm một món tráng miệng mà không cần phải dùng đến lò nướng, và mình nghĩ ngay đến là chè khúc bạch. Đây là một món chè rất là ngon, rất phổ biến ở Việt Nam từ rất lâu rồi nhưng lại không phổ biến lắm ở bên Mỹ, nên hôm nay mình sẽ giới thiệu cho mọi người cách làm chè khúc bạch. Đầu tiên thì mình chuẩn bị phần khúc bạch sữa. Mình sẽ cho vào đây là 10g gelatin và 40ml sữa tươi. Sau đó mình sẽ quậy đều và ngâm cho gelatin nở ít nhất là từ 3 tới 4 phút. Sau đó mình sẽ cho vào lò vi sóng và quay tan chảy cho khoảng 40 giây. Và bên này thì mình sẽ làm nóng phần sữa. Mình sẽ cho vào là 200ml kem sữa và 60ml sữa tươi không đường và cho vào 40g đường. Sau đó mình sẽ quậy đều cho tan hết đường. Và nhớ là mình chỉ muốn làm nóng phần sữa này thôi, không muốn làm sôi. Sau đó mình sẽ cho phần gelatin đã được làm tan chảy ở trong lò vi sóng vào và quậy đều cho tan hết gelatin. Và sau đó mình sẽ tắt bếp và cho vào 5g vani và cũng quậy đều. Sau đó mình sẽ lọc qua một cái rây, và sau khi lọc xong thì mình sẽ nhớ là đậy nắp và bỏ vào tủ lạnh, ngăn mát tủ lạnh ít nhất là 4 tiếng đồng hồ để cho phần khúc bạch sữa này được đông. Và bây giờ là phần khúc bạch trà xanh. Mình sẽ cho vào là 1 muỗng cà phê bột trà xanh với 20ml nước nóng. Sau đó mình sẽ quậy đều cho tan hết phần bột trà xanh này ra. Trà xanh rất là khó tan nên mình phải làm như vậy để cho nó được dễ tan trước khi mà mình trộn vào phần sữa. Và phần sữa thì mình cũng chuẩn bị giống như là phần khúc bạch sữa, gồm có là 200ml kem sữa, 60ml sữa tươi, 40g đường. Và khi mà sữa nóng thì mình sẽ dùng cái rây đổ hỗn hợp trà xanh vào và sau đó mình sẽ quậy đều. Và cuối cùng thì mình sẽ cho phần gelatin đã được tan chảy trong lò vi sóng khoảng 40 giây vào phần khúc bạch trà xanh này, và mình cũng quậy đều cho tan hết phần gelatin. Và mình sẽ tắt bếp và mình sẽ lọc qua một cái rây trước khi đổ vào khuôn, và mình cũng cho vào tủ lạnh là ít nhất 4 tiếng cho được đông lại. Bây giờ mình sẽ nấu nước đường. Mình sẽ cho 1 lít nước vào nấu sôi, sau đó mình sẽ cho vào 100g đường phèn và 4 tới 5 lá dứa vào nấu cho nó thơm. Và sau đó mình sẽ tắt bếp và cho vào tủ lạnh là ít nhất 2 tiếng để cho nước đường được lạnh. Và bây giờ hôm nay mình sẽ xài là trái vải. Thường thì mình thích trái nhãn hơn, nhưng mà hôm nay mình không có nhãn nên mình xài vải. Và mình sẽ đổ cái nửa lon nước của nước vải này vào trong nước đường để tạo thêm một cái hương vị thơm cho cái món chè khúc bạch của mình. Và bây giờ đây là 1 muỗng cà phê hạt é. Mình sẽ cho vào 70ml nước nóng, quậy đều, sau đó để cho hạt é được nở ra. Và phần hạnh nhân lát thì mình sẽ rang cho tới khi hạnh nhân được vàng. Và mình cũng cho vào một cái chén nhỏ để khi nào gần ăn thì mình sẽ cho lên mặt. Và bây giờ khi nào gần ăn thì mình sẽ lấy khúc bạch ra. Đây là phần khúc bạch trắng hay là phần khúc bạch sữa của mình. Mình sẽ dùng dao cạy ngang và đổ phần khúc bạch ra. Phần khúc bạch bây giờ nó đã đông lại rồi, và mình sẽ dùng những cái dao có cái răng cưa giống như vậy để cắt thì nhìn nó đẹp hơn. Nếu không thì mình có thể dùng dao bình thường. Và mình sẽ cắt thành những cái viên nhỏ cho món chè của mình. Và mình cũng sẽ làm giống y chang vậy đối với phần khúc bạch trà xanh. Mình cũng sẽ cắt nhỏ.
Và bây giờ mọi thứ đã sẵn sàng rồi. Phần chè khúc bạch nguyên liệu chính đó chính là khúc bạch sữa và khúc bạch trà xanh, gồm có hạt é và vải và nước đường và hạt nhân rang. Ngoài ra mình có thể thêm những cái trái cây tươi giống như là dâu tây và xoài. Đó là hai cái trái cây tươi mà mình thêm vào cho chè khúc bạch hôm nay. Và bây giờ mình sẽ múc vào ly ha, hay vào chén. Mình sẽ cho vào đây đó là khúc bạch trắng và khúc bạch trà xanh, khúc bạch. Sau đó mình sẽ cho những cái trái cây. Mình có xoài, mình cũng cắt giống như là khúc bạch, và dâu tây, và thêm trái vải hoặc là trái nhãn và hạt é. Món chè này ăn rất là thanh mát, rất là ngon, nó không quá ngọt. Và chan vào nước đường, lá dứa, và nhớ là cho hạt nhân lên mặt nữa. Wow, nhìn hấp dẫn quá. Wow, mọi người nhìn có ngon không? Chúc mọi người ngon miệng và chúc mọi người thành công với món chè khúc bạch này. Ăn rất là ngon, thanh mát cho mùa hè, đặc biệt là trời nắng nóng như thế này mặc dù mùa hè đã qua. Và mọi người đừng quên là đăng ký và subscribe cho channel của mình. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye mọi người.